Two gray kitties. Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, Have to jump how in. do you 3, 2, 1, woo! Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger. Coming for you. Let's hop in, and then we pull up. Two gray kitties. Love relaxing. I love the cruise. Come on, Skip. Let's go get ready. I'm coming. What? We have a slide? Where's Mr. Floaty? Hi there, slowpoke. Yes, Papa. Yeah, you made it. I did it. Let's take some hot, steamy, fresh finger-licking chicken. Turning. Come on, Annie, let's go on the track. Whee! Yes, Papa. Yep, we're ready. Let's make a pizza. Hey, did you know everyone's backed out of the race because McQueen joined? Oh, yes, that was great. These binoculars are super powerful. Yes, Should we go Papa. in the pool now? It stopped raining. No, Papa. No, splash, splash, splash. Yes, Papa. I haven't raced before. Burger. Race. Race.
là thế nào? Lên đi. Rút xe vào đây nhá. Mỗi lần xe này là 4 xe này, 1 này, 2, 3. Rồi bây giờ các bạn nào. Khoan chọn xe đây, chọn xe đây. Đây là đang chọn đường đua rồi, đua vai luôn. Rồi chọn xe, ui. Đấy, cười chân nào. Ôi xe đẹp trời. Ôi bạn thích xe nào nào? Đấy rồi. Rồi. Đây bạn chọn xe không ra. Rồi bạn đua tốt quá, trời ơi. Ôi đi đâu bạn? Ôi đi đâu đây? Đi đâu đây? Ô gần chết rồi. Bạn đua bạn đua không đua nữa. Ôi rồi bạn ngã rồi. Ôi ô tô rồi. Đi đúng đường nào, đi đúng đường. Rồi đi đúng đường nào. Cố lên. Ôi bay à? Ôi hỏng xe rồi, này thì hỏng cái xe rồi bạn ơi. Cố lên nào, cố lên. Rồi, bạn đã xếp thứ mấy đây nhỉ? Bạn lấy xếp số 1 luôn à? Bạn ấy xếp số 1 này, bạn giỏi quá.
7 đứa. Đây à. Đây, bạn đã xếp thứ nhất luôn này. Rồi winner là thứ 2 à. Thế là bạn thứ 2 à. Bạn quay à. Và chơi rồi, nào phải giờ nhá. Đừng làm sẽ để học hết xe. đó, đi chơi mới đi. Các bạn thấy mệt không? À, thế có thích ăn kem không? Uống nước nào. Đi kem đi, kem nào, đi kem nào. Nào đi vào đây nào, mà ngồi ạ. Chọn kem nào, chọn kem nào. Cậu thích ăn kem gì nào, thích ăn kem gì nào? Nhiều loại kem rồi. Nào, ăn kem gì nào? Cô lấy cho con ơi, để cô lấy cho. Để cô lấy cho. Em ăn kem gì chỉ để cho cô lấy cho con. Nào, ăn kem gì? Mấy? Ăn cái gì? Em cũng cái này luôn đi. Ba cái kem cầu vồng. Thì uống gì nào? Uống gì nào? Đây cái này đấy. Rồi, bạn uống cái gì? Bạn uống cái gì? Em uống cho cacao đá. Cacao đá, bạn uống cacao đá này. Uống gì? Chọn đi em, từ lâu đấy. Uống Nhiều món bạn có chọn nào? đúng rồi, quá nhiều món luôn. Ôi, tên này hay, em sẽ chọn cái này. Lục chả nhài sữa chất châu. Cô uống cái gì nào? 2 cốc nha, cả 2 cốc đấy này. Chọn cái khác đi. Các bạn đã chọn được hết món đồ ăn thức uống của mình vậy. Thế rồi. Thế là bạn hoàn món gì vậy? Em là sô-cô-la. Sô-cô-la đấy bạn Hà. Em là lục chả nhài sữa trong châu. Nhưng bạn Du. Em là nhá, trà sữa sô-cô-la. Ôi, anh em cùng nhau à. Anh, em không Thế hôm nay các bạn đi chơi vui không? Có mệt không? Có mệt à? Thế thì bây giờ mình sẽ leo 5 phút sau chúng ta tiếp tục đi chơi nhá. Trò chơi tiếp theo ta là trò gì bây giờ nhỉ? Vận động rồi, chúng ta sẽ chơi trò đua xe nhá. Rồi, mình chờ nước nào, nước lâu quá. Rất là xinh đẹp, có đồ sáng. Mà mình cảm thấy món này uống không ngon. Không, nó sẽ luôn. Sẽ ngon nào? Ôi, có cả kem. Kem. Ôi, mình nhìn khát quá. Ngon không? Bạn cảm thấy nào nào? Rất trong chẳng cực này. Rất nhảy. Hai cốc sô-cô-la đang là. Ôi, cốc của anh ăn mát hơn cốc của cô. Bạn thu vứt rác vừa bãi nha. Bạn thu vứt rác vừa bãi à? Thu về lấy lên này, bỏ tí vào thùng rác này. Con kem anh ơi. Wow, cốc nào? Ngoan quá, vì đắng đắng. Ngoan vào